Đây là quà Giáng sinh mà chị Chuối chuẩn bị cho mình năm nay. Rất nhiều quà. Và hôm nay là ngày đầu tiên thì mình sẽ chọn một món quà để bóc. Mình sẽ lấy cái này. Ồ, cái này nặng đấy. Máy ảnh Polaroid. Wow. Oh my gosh. Ôi, đẹp quá. Này, đây. Bức ảnh đầu tiên của Sammy. Đây là con này, tên gì? Scarves and sweaters bundled up in cotton, knowing names that wouldn't be forgotten, laughing over our own sense of humor underneath the Christmas lights that hôm nay là ngày bao nhiêu? Hello mọi người, hôm nay là ngày đầu tiên của Vlogmas, yay! Bây giờ mình đang trên đường đi khám bệnh. Nhưng mọi người thì có thể thấy từ vlog lần trước đến vlog lần này giọng của mình khàn đặc. Mình vẫn chưa đặt được termin đi khám. Hôm nay thật ra mình cũng chưa đặt được. Thế nhưng mà mình ốm quá, thế nên là mình nghĩ là mình cứ đi ra đấy thôi. Xong rồi mình ngồi chờ bao giờ bác sĩ người ta rảnh thì mình lao vào. Không biết là người ta có đồng ý vậy không. Khám xong thì mình sẽ chạy về nhà và học. Hôm nay mình có một tiết học từ 10 giờ sáng đến 5 rưỡi chiều. Thế nên là mình sẽ đến muộn một chút. Ok, đi khám thôi. Heartbreak is too close to home, got me searching places where my mind can roam. God, I don't know, but I've been here before. Know it too well, and I don't like it at all. I see your faces. I'm always late to changes. We go through different phases. Still haven't turned the pages. I guess that shit is dangerous. I guess that makes me dangerous. I guess that makes me toxic. Please teach me how to stop it. I done seen too many bad days. Ngon quá. Ngồi ăn thôi. Mấy giờ vậy? Không hả? Tùy đấy. Đâu nha. Ok. Đẹp không? Ngày hôm sau thì 8 giờ sáng mình đã bị đánh thức bởi vì có một gói hàng rất to được giao tới và mình biết chính xác đây là cái gì vì mình đã chờ đợi cái món đồ này hơn 1 tháng nay rồi. Đây là một chiếc gương đứng. Nó đã rất là lâu rồi mình không được xem kiểu full outfit của mình khi mà mình phối đồ mặc đồ ấy. Thế nên là khi cái gương này tới thì kiểu mình hạnh phúc tỉnh cả ngủ luôn. Die Frau Alexa und Frau Burkhardt sind beide im User Experience. Lichtpunkt einfach so blöd, sag ich mal. Hôm
qua đi khám và được uống thuốc xong thì hôm nay mình đã cảm thấy tốt hơn rất nhiều rồi. Thế nên là mình quyết tâm đi ra khỏi nhà một hôm để đi lựa cây thông. Đây là lần đầu tiên mình đi đến một cái nơi mà người ta bán cây thông tươi. Và nó giống như kiểu là ở Việt Nam ngày Tết mọi người đi lựa ở cây đào ấy. Nó cực kỳ vui luôn, nó khiến cho mình kiểu rộn ràng ở trong lòng và rất là festive luôn. Trong 2 cái ngày đầu của cái Vlogmas này thì bởi vì mình vẫn còn khá là mệt do bị ốm, thế nên là mình không quay được nhiều. Thì ngày hôm đó mình đã đi pick up một cái packet và bây giờ mình sẽ unbox cho mọi người xem. Nhưng mà trước hết thì mình phải pha một cái gì đó ấm ấm để uống. Và bởi vì bây giờ là Vlogmas thế nên là mình sẽ uống Glühwein. Glühwein thì nó là một cái loại rượu truyền thống thường được uống vào dịp Giáng sinh. Và ở trong Glühwein ấy thì mình nhớ là nó có quế, chanh, đường và nhiều thứ khác nữa. Thế nhưng mà nó là một cái loại đồ uống có cồn và uống nóng. Thì cái vị của nó kiểu như là ngọt ngọt, chua chua, rất là dễ uống. Chasing after TV glow. Two bodies just pretending to know. Oh. Hey, Sleeping Beauty. Đi, tên bác qua món quà ở đây. Tên bác món quà to nhất kìa nhá. Đây nào? Cho nó dọn nhà. I'm so innocent, I'm just like a little kid. Won't you please protect me? I think that's why he liked me. I think that's why he liked me. Because I don't know what I need. Oh, but I think just maybe I actually have a brain of my own with which to think. And I ask myself, where am I gonna go from here? Lại là một buổi sáng mà mình bị đánh thức bởi một cái gói hàng rất to được giao tới. Thì đây là một cái món đồ nội thất vintage mà mình đã tăm tia từ rất là lâu rồi. Bởi vì nó rất là đẹp nhưng cũng rất là đắt. Nhưng mà cuối cùng thì mình đã có nó ở trong nhà. You better wait here. I'll be back in 10 minutes. Even 10 minutes is a long time to be awake. What'd you say? Huh? Want you here right next to me. You're like everything that I'm here missing you. Want you right here in my arms. You're the only one. Are you even listening? Are you even listening? Good morning mọi người, hôm nay là một ngày nắng rất đẹp.
Trời ơi, mình rất là vui và mình cũng khỏe hơn rất là nhiều rồi. Thế nên là đến tận hôm nay mọi người mới nhìn thấy cái mặt mình ở trên video. Như kiểu video tuần trước mọi người không nhìn thấy mặt mình mấy đúng không? Video tuần này mình mới lòi cái mặt ra đây vì bây giờ mình đã cảm thấy khỏe hơn rất nhiều rồi. Thì hôm nay tại vì nắng đẹp và vì mình khỏi ốm rồi, thế nên là mình muốn xinh xắn một chút. Và đây thì mình có rất nhiều đồ trang điểm cho sáng ngày hôm nay. Ta-da! Đây là bộ sưu tập Noir của Mercy tặng cho mình. Và có rất nhiều màu son. Hôm qua mình đã swatch hết ra tay rồi, nhưng mà tí nữa chắc là mình sẽ swatch lại cho mọi người vì là ánh sáng tốt ý. Thì các màu son này mình đều rất là thích và rất hợp với mùa đông. Và nó kiểu rất là cổ điển, rất là phù hợp với cái phong cách mà mình đang thích dạo gần đây. Và cũng rất phù hợp với cái phong khách của nhà mình nữa. Thế nên là hôm nay mình sẽ làm một cái makeup look dựa trên những sản phẩm này trong cái collection Noir của Mercy. Và ngoài ra thì Mercy cũng tặng cho mình rất nhiều những cái sản phẩm khác ở các collection khác để mình có thể trang điểm được xinh xắn nhất có thể. Thì bây giờ chúng mình sẽ cùng bắt đầu nhé. Các bước trang điểm hàng ngày của mình thì cực kỳ đơn giản. Đầu tiên là mình sẽ cần một chút concealer. Sau đó thì mình sẽ đánh má hồng trong lúc đợi concealer set lại một chút. Và má hồng hôm nay mình dùng thì là màu BL2 Terracotta. Vì mặt của mình khá là gầy và vùng viền trán lại tối màu, thế nên là mình thường đánh concealer vào vùng viền trán để cho mặt được tròn đầy và nhiều sức sống hơn. Tiếp theo thì mình sẽ kẻ mắt màu nâu, bởi vì là mắt của mình khá là sắc, thế nên là nếu mà kẻ màu đen ý, thì trông nó sẽ hơi bị ác. Thế nên là mình rất thích kẻ mắt màu nâu. Thì cái màu mà mình đang kẻ là Soul Brown. Tiếp theo là đến phần đánh mắt, và như mọi người biết thì đây chính là ác mộng của mình. Bởi vì mình không bao giờ biết làm thế nào để kết hợp màu cho nó hợp lý ấy. Thế nhưng mà trong cái bộ sưu tập Noir lần này ấy, thì có 2 cái In The Shadow palette mà mình cực kỳ ưng luôn. Ở trong mỗi palette thì có 4 ô màu được mix sẵn với nhau rồi. Và mình thấy là 4 ô màu này đi với nhau là kiểu hợp lý nhất rồi ấy. Và nó có cả màu đậm, màu nhạt, màu nhũ và màu lì. Thế nên là rất là dễ cho mình trong việc mà mình tạo ra những cái makeup look khác nhau. Mặc dù là chỉ có 4 ô màu thôi, nó vừa đủ đơn giản để cho những người mà mới tập đánh mắt như mình có thể đánh được. Thế nhưng mà nó cũng không quá là basic, và nó cũng có thể tạo được ra những cái makeup look kiểu buổi tối, smoky eyes, mắt kiểu nhũ lấp lánh các thứ vẫn có thể làm được. Thế nên là mình thấy những bạn mà mới bắt đầu tập tành đánh mắt giống như mình ấy thì rất là nên mua 2 cái bảng Noir In The Shadow palette này. Tiếp theo là đến phần tạo khối, thì bởi vì mặt mình đã xương sẵn rồi thì nên là mình sẽ chỉ tạo khối sống mũi để cho mũi cao lên, và tạo khối một chút ở dưới môi để cho môi của mình nó kiểu dày hơn. Cuối cùng cũng là bước mà mình mong chờ nhất ngày hôm nay, đấy chính là đánh thử các màu son trong bộ sưu tập Noir của Mercy lần này. Thì cái combo màu mình đánh ngày hôm nay là NL2 Flashback Chili ở dưới và màu V27 Urban Brick ở trong lòng môi. Flashback Chili thì là một cái màu đỏ ớt nhìn rất là tôn da, sáng da. Còn Urban Brick thì là một cái màu đỏ gạch đậm hơn một chút để mình nhấn ở giữa lòng môi. So I drive through the night, see your house from the highway way up high. Things are so different now, I suppose I should get used to letting go of all I knew about your soul. Get ready xong thì mình lên đường đi mua đồ để trang trí cho cái tủ mới của mình. Mình về đến nhà thì vừa kịp lúc cây thông hôm qua mình mua được giao tới, và người ta mang lên tận nhà cho mình và người ta lắp đế cho mình luôn. On the highest of heights to the depths of hell, ain't nothing gonna hit like fries past 12. Midnight fries. I need some midnight fries. I need some M-I-D and I-G-H-T. Midnight fries. Hello mọi người, trời ơi, đẹp quá luôn đi. Mình chưa bao giờ có một cây thông to như này trong nhà, mà lại còn là cây thông thật nữa, kiểu mùi thông thơm khắp nhà luôn, mùi nhựa thông ấy. Xong rồi kiểu
từng cái cành lá của nó kiểu, đương nhiên là không có cái gì đẹp bằng cái đồ thật rồi đúng không? Trời ơi, đẹp dã man luôn. Con ơi, đừng nghịch ngủ nữa. Mình thích cây thông này quá. Hôm nay mình đã đi ra ngoài và mình đã mua được một cái hoa. Hoa này là hoa gì ta? Hoa cốt tông. Thôi được rồi, mình mua cái hoa này để lên trên cái bàn mới của mình, cái tủ mới của mình. Và mình mua một cái mắc áo như thế này để trong nhà vệ sinh. Đó là một cái này, mình rất là thích. Đây là một cái lọ mùi thơm của Crest Milano. Nó rất là to và mình nghĩ là có thể thơm được đến hơn 1 năm để trong nhà. Đây. Này nó trông giống chai whisky và mình nghĩ cái hương đầu của nó cũng là whisky. Thế nên mình nghĩ là nó sẽ rất là phù hợp với cái không khí kiểu cuối năm lạnh lạnh sang lễ hội xong rồi. Đấy, mình không biết nữa. Nhưng mình đã mua cái này. Thêm nữa là mình có cái này. Đây là cái để lăn bột. Tại vì là mình sẽ định làm cookie cho Giáng sinh lần này. Thế nên là mình đã mua cái này để lăn bột. Một cái nữa liên quan đến mùi thơm. Đấy là một cái nến nhỏ để mình để ở ngoài cửa ra vào. Đây là một cái cốc đong thôi, bình thường thôi, 1 lít. Thì kiểu thỉnh thoảng mình muốn đong cái gì mình đã không biết phải dùng cái gì. Mặc dù rất hiếm khi mình phải đong ấy. Vì mình hay nấu món Việt Nam thì mình cứ kiểu cho gia vị theo tổ tiên mách bảo. Nhưng mà thỉnh thoảng phải đong thì lại không có một cái gì cả. Đấy, thế nên là mình mua cái này. Đây là một cái hot rác xinh đẹp để quét nhà. Mình đã mua một cái bằng nhựa rồi. Nhưng mà cái đấy ấy, thì cái này nó bị cong lên trên. Thế nên là khi mà mình đặt xuống đất để mình quét vào ấy thì nó không vào, nó chui xuống dưới. Nên mình rất là bực mình, thế nên mua cái mới. Tiếp theo là cái này, đây là một cái vòng. Tiếp theo là cái này mình mua để mình treo ở ngoài cửa cho nó có không khí. Và mình mua một đỏ để cho nó kiểu may mắn. Thì có thể treo được cả Giáng sinh và treo được cả đầu năm, năm mới các thứ. Treo cả năm luôn cái đỏ. Đây là cái khuôn để cắt bánh quy. Đây thì mình có mua một cái bình hoa tử tế để cắm cái hoa kia lên trên cái tủ đẹp của mình. Và cái này rất vui. Ta-da! Cái này là để gắn lên trên đỉnh của cây thông, rất là lấp lánh không mọi người. Trời ơi, quá đẹp luôn. Ta-da! Cái nến này mình cũng sẽ để ở trên cái tủ này của mình. Mình rất là thích những cái nến mà có mùi caramel, mùi kiểu vani ấm ấm, ngọt ngọt, cực kỳ ngọt. Đấy, kiểu như là thắp lên một cái mùi ngọt đấy nó lan ra cả nhà ấy, như kiểu mình đang nấu caramel chảy hay như nào đấy. Rất là thơm luôn. Món tiếp theo là một cái thìa. Mình mua tại vì là nó xinh quá. Nó là một cái thìa hình trái tim mọi người. Chỉ là một cái thìa thôi. Một cái này để phết dầu hay là phết bơ gì đó lên trên bánh quy. Mình nghĩ là cần, mình không biết nữa, nhưng mà tại vì nhà mình chưa có. Và hết rồi, cuối cùng là một gói kim chi để tối nay mình ăn nướng thì mình ăn với kim chi. Thế thôi, bây giờ mình sẽ trang trí nhà. Mình sẽ mang tất cả những cái đồ này đi trang trí nhà. Và đây sẽ là lần cuối cùng mình đi mua đồ trong tháng 12. Từ hôm nay là mùng 4 hay mùng 3 rồi đấy. Nhưng mà đây sẽ là lần cuối cùng mình đi mua đồ linh tinh trong tháng 12 này. Mình sẽ dừng lại tại đây. Năm nay đến đây là chấm dứt. Ok, đi trang trí nhà thôi. Could have been a painter, could have studied law. Instead you are my paintbrush, you're my curriculum. Could have been a sailor, could have been an astronaut. Instead I drive for miles just to get to where you are. Nấm nhé. Look out your Eggy. window. Eggy. Snow is falling. There's a big white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat by the table. I keep one empty seat. Con sao thế Eggy? For your Yuki, what happened? What can I Nhìn tôi đi mà. Úi dồi ôi. Liếc cho một cái. Ơi, nhưng mà con phải mặc cái áo đấy thôi. Tại vì con đã ị ra cái bánh mì của con rồi.
Con biết không hả? Ồ, nặng thế. Sai. Ai mà biết. Em đã nhầm rồi. Con nhanh hơn nhá. Tao đếm này. 1, 2, 3. Mày thua rồi. Cái gì ạ? Đó là cái mà cái bậc thang ấy để mình leo lên mình lấy đồ ấy, như kiểu mình leo lên trên nắp tủ thì mình không cần phải. Không cần ghế. Ok, đúng ý không ạ? Đúng ý không ạ? Đúng ý rồi. Đúng ý ạ. Ngồi luôn ạ. Để ngồi. Leo lên đây. Để cây. Làm gì cũng được. What is it? Đấy, sao vậy? This is something ạ. Bánh ạ. Không phải một cái. Một bộ chảo. Vui quá. Nó. Tặng quà cho bác hàng xóm. Đây là quà của Tu cho bác hàng xóm. Cảm ơn ạ. Chị lại tặng cho bên. Đây, có quà của tôi cho các hàng xóm ạ. Cảm ơn ạ. Úi trời ơi. Em sang ở đây sang có biết không? Đây, sắp vào cái bình này. Bác ơi, tôi không sát được ạ. Mạnh dạn dán đây là biển số ạ. Ôi, không có hành gì là này. Đây coloring book. Đúng, cảm ơn. Yêu quá. Xin đã được bắt tay rồi. Vào đây. Món quà của tôi rất là phù hợp với cái này. Với cái này. Màu ạ. Xinh quá ạ, các bạn ơi. Rất xinh ạ. Đấy. Đây cầm đây. Tôi không nỡ ạ. Đây là cái bật lửa điện đấy, bật lửa mà bật lên đây ở đâu ấy. Để đốt cái này đi. Quá. Bác quá. Đây ạ, thưa khán giả ạ. Đây là tôi tô xong rồi tôi đốt. Good morning mọi người, bây giờ là 10 rưỡi sáng và 11 giờ thì mình có một cái hẹn với bác sĩ của Eggy để check up lại với cái vết thương ở bụng của nó. Đấy, và bây giờ 10 rưỡi rồi và bọn mình vẫn chưa ăn sáng. Thế nhưng mà không sao, tại vì là nhà bác sĩ cũng ở gần đây thôi, mình chỉ cần đi sang đường chắc là tầm 2 phút là sẽ đến nơi. Nên mình sẽ ăn nhanh bây giờ xong rồi sẽ đi khám xong thì chúng mình sẽ đi ăn trưa ở bên ngoài, xong rồi đến chiều thì mình sẽ đi đến một nơi rất là vui, đấy chính là tiệm đĩa than. Đấy là thiên đường của mình. Tại vì bây giờ chị Chuối tặng mình cái giá để đĩa than rồi ấy, thế nên là mình quyết tâm đầu tư thêm cho cái bộ sưu tập đĩa than của mình nó dày thêm. Mình biết là hôm qua mình vừa mới bảo là mình sẽ không mua nữa, thế nhưng mà rồi mua nốt ngày hôm nay. Cập nhật một chút, sáng nay mình đánh 2 màu son mới trong cái bộ sưu tập Noir của Mercy, màu V24 và màu NL5. NL5 thì mình đánh ở dưới này, còn màu V24 thì mình đánh ở trong lòng môi. Hai em này thì nó có một cái sắc hồng, tại vì hôm nay mình có tím, thế nên là mình muốn đánh son nó có một cái sắc hồng cho nó kiểu hòa quyện vào với nhau. Đấy, thì mình thấy đây là hai cái màu hồng mà kiểu nó rất là classy mọi người, nó không bị xế. Nói chung là mình rất là ưng hai cái màu này. Đây là hai trong số ít những cái màu son có sắc hồng mà mình có thể đánh được, và mình thấy kiểu xinh khi mà đánh ấy. Thế nên là rất là ưng nha mọi người. Nếu mà mọi người thích màu kiểu hơi hồng hồng ấy thì mọi người rất là nên mua cái này, trông rất là sweet. Ok, bây giờ mình sẽ ăn sáng đây, nếu không sẽ muộn mất. Eggy ơi, hello, đi thôi con ơi. Nhìn mình đi, mình cởi áo đỏ nhá. Đi nào, về đi nào. Cái gì mà người kín khúc gỗ thế này. Hello mọi người, mình vừa mới từ bác sĩ ra xong. Lúc bác sĩ khám cho Eggy ấy, xong bác sĩ bảo là tại sao mẹ lại có thể có 2 con mèo.
Một con thì rõ là hiền khô, còn một con thì cực kỳ bê giờ, kiểu không ai động được vào nó cả. Stormy thật sự là ác mộng của các bác sĩ. Không có bác sĩ nào mà được sờ vào người nó trong lúc nó tỉnh cả ấy. Còn Eggy thì làm gì cũng được, vần vò thế nào cũng được. Chỉ có là lúc mà tiêm nó thì nó sẽ é lên một cái thôi. Đáng yêu. Ok, cho lên dây đi. Mình có 2 phút để thay màu son trước khi đi ra đường. Thì mình dùng màu NL3 và màu V26 để tạo thành một cái màu son kiểu nó lạnh lạnh, nó rất là thu đông ấy. Cái này là son lìn nên mọi người nhớ phải đánh son giữ cho mình. Recommend son của Avène Cold Cream, cực kỳ xịn luôn. Đánh son kiểu không bị thay đổi sắc độ son ấy. Đây là màu mình đánh. Màu cực kỳ đẹp luôn. Gái có 4 phút nữa tôi chạy nha. Ok, đây là màu son của mình. Xong rồi, đi thôi. Trưa nay thì bọn mình ăn ở một tiệm mì tàu khá là nổi tiếng ở Darmstadt. Ở đây thì có rất là nhiều topping, do bọn mình sẽ chọn là một cái chậu. Sau đó thì người ta sẽ đun cái chậu đấy lên cùng với cả cái nước dùng mà mình muốn. Thì nó giống như kiểu ăn lẩu, thế nhưng mà mình không phải tự nấu ấy. Ăn trưa xong thì bọn mình ghé qua tiệm đĩa than để lựa đĩa than cho mình. Và ở đây thì ngoài đĩa than ra còn có CD này, còn có những cái máy chơi game cổ ấy, cực kỳ hay luôn. Đĩa than ở đây thì mức giá dao động rất là lớn, từ 1 oi cũng có, mà 30 oi, 50 oi cũng có. Thế là lúc đầu mình tưởng là những cái đĩa 1 oi ấy chỉ là kiểu để trưng bày thôi vì là nó sẽ bị hỏng rồi ấy. Thế nhưng mà không, mình mua một cái đĩa 1 oi về và mình thấy cực kỳ hay luôn ấy. Thế nên là đi lựa đĩa than ở đây thì cũng như là đi mua đồ cũ ấy, cần rất nhiều sự kiên nhẫn và may mắn. Một cái là 1 đồng để đẹp thôi. Cuối ngày hôm đó thì bọn mình đi siêu thị, thế nhưng mà đây không phải là một cái siêu thị bình thường mà nó là một cái siêu thị ở trong toa tàu. Ở bên này thì có một cái chuỗi siêu thị rất là lớn tên là River, và đây là một trong những cái chương trình quảng bá của người ta ấy. Thì người ta sắp xếp tất cả những cái kệ hàng, gian hàng ở trong một cái toa tàu cực kỳ hay luôn đấy mọi người. Hồi bé thì mình có đọc một cái chuyện tên là Toto-chan, cô bé bên cửa sổ, và ở trong chuyện đó thì có một cái lớp học ở trong toa tàu cũ. Thế nên là mình rất là thích cái ý tưởng này ấy. Cái hôm mà mình đến cũng là hôm cuối cùng mà cái siêu thị này nó mở cửa trên toa tàu, và sau đó thì cái toa tàu này nó sẽ đi sang thành phố khác. Thế nên là mình cảm thấy cực kỳ may mắn vì đã dành thời gian để đi vào ngày hôm đấy. Puder Zucker. Okay. Yes. Đường vani á. Bleibt ihr hier für immer oder? Nee, wir sind jetzt. Also dann, wenn er in Wiesbaden war, auch 2 Tage, dann ist die Aktion vorbei. Dann wird der Zug wieder abgebaut und dann gibt's das nicht. Dann morgen. Tối
Tối qua thì mình ở nhà chị Chuối, thế nên là sáng nay bọn mình đã đi ngược về nhà mình. Bởi vì là hôm nay bọn mình có hẹn với cả Laura ăn trưa và làm bánh. Cho combo son ngày hôm nay thì mình chọn màu NL1 để đánh ở dưới. Đây là một cái màu beige pha cam. Nó như kiểu là My Lip Better ấy. Khi mà đánh lên thì cái da của mình nó sáng lên và trông mình đỡ nhợt nhạt hơn. Ở phía trong lòng môi thì mình đánh màu V25 là một màu đỏ thuần Scarlet. Combo màu này thì tạo nên một cái sắc đỏ nhìn rất là sang trọng, quyến rũ và nổi bật nhưng mà không bị chóe. Ich weiß es auch nicht, also du kannst es allein separat essen oder mit Reispfanne. So good. Also 2. I've got a plan, it's gonna be so No. Christmas Day, my dear. I'm gonna get down on Christmas Day this year. I love it. Và hoạt động cuối cùng trong Vlogmas lần này đấy chính là nướng cookies. Mình thì chưa bao giờ nướng bánh cả, thế nên là mình phải nhờ đến sự trợ giúp của Laura. Không, thật ra là Laura làm hết. Mình và chị Chuối có một cái nhiệm vụ đấy là mua nguyên liệu để cho Laura làm. Thế nhưng mà bọn mình mua sai gần hết. Bọn mình cần phải mua quế, nhưng bọn mình lại mua nhầm thành đường quế. Và cái quế mà mình có ở nhà ấy thì là chỉ để trang trí thôi chứ không ăn được. Sau khi mà đã trộn bột xong, đến lúc nướng thì bọn mình chợt nhận ra là mình không có giấy nướng bánh. Thế nên là mình lại phải chạy sang hàng xóm để xin 2 mẩu giấy nướng bánh để nướng cái mẻ bánh bé xíu của bọn mình. Thêm vào đó nữa thì mỗi mẻ bánh của mình chỉ nướng được tối đa 2 cái. Thế nên là it takes forever để có thể nướng được xong kiểu một hộp bánh ấy. Thế nên bọn mình đã bỏ cuộc giữa chừng. Và sau khi nướng xong thì bọn mình ăn thử vài miếng. Để xong rồi mình và chị Chuối quyết định order pizza để ăn tối. Và Vlogmas tuần này của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều nếu như mọi người đã xem đến đây. Bởi vì là mình biết đây là một cái Vlogmas rất là dài. Thế nhưng mà mình hy vọng là mọi người đã thích cái vlog này. Mọi người đã có những giây phút vui vẻ khi xem cái vlog của mình. Rất là nhiều hoạt động đúng không? Và tuần sau mình sẽ lại trở lại với nhiều hoạt động hơn nữa. Ok, thế nhé, bye bye.